thì đương nhiên là các bố ấy phải bán hàng, các bố ấy sẽ nghĩ là đủ lý do thì đi đường dài thì có thứ là để chân này, có thứ gác tay này cho đỡ mỏi này. Tôi nói thật với các bác chỉ cần làm một thứ duy nhất thôi, chỉ cần vợ các bác hoặc là người yêu các bác ngồi bên cạnh các bác dựa tay thế này thôi, có phải chân thực hơn không, có phải dễ chịu hơn không? Vâng, xin chào các bạn đã đến với lại kênh của tôi. Thì đây là một trong video đầu tiên trên kênh. Hôm nay cũng là trải nghiệm sau đâu đó khoảng gần 3 tháng trời mình chuyển sang xe điện. Thì đối với một người mà mới mua một chiếc VF3 về thì những cái phụ kiện gì cần phải chuẩn bị, và một người là thực dụng, không trang bị những cái thứ mà nó hoa hòe, hoa sói hay là độ đẽo quá nhiều, thì đây là góc nhìn của mình với những cái mục tiêu sau. Thứ nhất, đây là một chiếc xe mà bản mà nó gần như cắt hết option để cái giá của nó tốt nhất, thì ngay lập tức ấy, thì hãng nó phải cắt hết tất cả option và họ chỉ để lại những cái thứ mà cô đọng nhất, quan trọng nhất thôi. Vậy thì để cho cái xe này nó có thể đi lại ổn nhé, chứ không phải là hoàn hảo nhé, thì cá nhân mình đã trang bị cho nó những cái thứ gì để đảm bảo điều kiện là ổn này, không lỗi này, thực dụng này, ít tốn kém này, và giữ nguyên được cái zin nhiều nhất. Thì mời các bạn cùng theo dõi mình. Đấy. Thì đầu tiên là nhiều bác ấy khi mua về sẽ đi độ lốp, nó ok, đấy cũng là một cái hay. Tại vì con này có một nhược điểm, đó là rất là chòng chành. Rất là chòng chành luôn. Nếu mà chạy đường cao tốc hoặc đường xấu thì rất là chòng chành. Còn nếu mà đường đẹp mà chạy giải tốc độ khoảng 40 đổ xuống ấy, 40 50 thì nó lại rất ok, nó rất là êm. Đấy, nhưng mà tốc độ cao ấy, hoặc đi vào gà giảm tốc thì cái khung gầm này nó không đủ vững chãi. Thứ nhất là mọi người nhìn cái lốp này. Lốp này nó chính là 175 thôi, nó rất là bé và rất nhiều idol cũng đã làm về cái lốp này rồi. Nó là lốp béo, tiếp xúc ít, thế nên là ăn ít điện hơn. Đấy là một cái hay của nó phù hợp với đô thị. Nhưng nếu mà mọi người bớt chòng chành thì chính vì cái điểm tiếp xúc này nó ít này, nó dẫn đến xe nó dễ bị lắc lư hơn. Còn nếu mà nó tiếp xúc nhiều ấy thì cái sức ổn định nó sẽ tốt hơn. Vì vậy là có nhiều bác về sẽ độ con này lên là 205 thì sẽ rộng hơn rất là nhiều. Nó rộng hơn rất là nhiều. Ở đây không có chiếc nào là 205, nếu mà có tôi sẽ chỉ cho các bạn. Đấy, thì cái bản lốp này nó dày dẫn đến đấy cái ma sát bên dưới với cái đường ấy, cái điểm tiếp xúc nó sẽ nhiều hơn và nó to hơn, đâm ra nó ít bị chòng chành hơn. Đấy là nhiều người sẽ về độ lốp và độ mâm, sẽ thay cái mâm này. Còn mình thì mình chưa cần. Tại vì nói với thật là mình vẫn thấy ok. Mình vẫn thấy ok. Thì những cái lốp zin này nó cũng có những cái ưu điểm khá là hay. Đấy, ưu điểm đầu tiên nó là tiết kiệm đấy. Bây giờ mọi người thay một cái bộ mâm lốp mới vào tối thiểu phải trên chục triệu. Thứ hai ấy là cái quả này cứ xài cho nó đã. Còn sau đó mình thì mình không thích 205, mình thích 195 hơn. Nó không quá to, nó vẫn giữ được cái form. Đấy. Nếu 205 thì nhiều bác sẽ bị tình trạng là cọ. Khi vào cua nó sẽ bị cọ. Đấy. Thì tranh thủ ở cái lốp này mình sẽ lắp, thay vì mình độ cái đấy thì mình lắp một thứ đó là cảm biến áp suất lốp trong. Đây, camera đưa sát vào đây. Đây. Cảm biến áp suất lốp trong của Michelin. Thì cũng có nhiều bác lựa chọn Steelmate, nhưng mà mình thì lựa chọn Michelin vì mình cái cảm quan mình thích hơn. Michelin cũng là hãng chuyên về lốp, thì chắc là cái cảm biến áp suất lốp của họ sẽ rất là ok. Thì thực ra là công nghệ nó tương đối giống nhau thôi. Cái này nó khá là chính xác các anh nhé, nó khá là chính xác và nó an toàn. Nói thật là nó rất là an toàn. Mình là người hay đi đường dài. Đấy, thì những cái này là cái mà mình thấy rất đáng nâng cấp. 4 quả áp suất lốp trong này mình mua và mình lắp đặt và cân bằng động. Lắp đặt áp suất lốp trong là phải ra ngoài quán nhé, để họ tháo hết ra, xong họ cân bằng động lại, họ sẽ tháo tất cả những cái liên quan đến kiểu là những cái miếng ấy vào để cho nó cân bằng lại đi, cho nó không bị lắc. Đấy. Thì giá cho cái này nó đâu đó gần 2 triệu. Gần 2 triệu, đấy là cái độ bên ngoài đầu tiên. Thứ hai là cái vè che mưa. Cái vè chắn bùn, quên, vè chắn bùn. Đây là thứ mà nó rẻ, nó đem lại rất nhiều ưu điểm, nhưng ít người nói đến nhược điểm của cái dòng vè che mưa này. Lúc đầu mình mua mình cũng thấy là nó chắn bùn tốt, ít nhất là cái khoảng nó không bị bắn lên này. Đấy, nó che được khoảng này. Nhưng mình mới đặt câu hỏi là tại sao sản xuất lại làm cái bé như thế. Thì trong một lần mình đi trời mưa ấy, mình đi trời mưa và mình để eco thì mình nhận ra một điều, mình nhận ra rất là rõ, nó là rất nguy hiểm các bạn. Khi mà mọi người để ý nhá, khi nước lên nó bắn vào cái vè che mưa này, nó không có khoảng thoát đấy, cái bánh của mình cái vô lăng nó rất là nhẹ, nó dẫn đến cái việc xe nó rất là lắc, nó gây được cảm giác nguy hiểm nhé. Nguy hiểm nếu ai mà đi trời mưa tốc độ cao ấy thì sẽ nhận thấy rõ cái nguy hiểm nếu mà lắp cái vè che mưa này. Thì đây là một trong những cái nhược điểm mà mãi về sau mình để ý mình mới thấy. Thế nên là mình chỉ lắp mỗi đằng trước hay đằng sau mình vẫn để nguyên, mình không quan trọng nữa. Đấy. Thì chủ yếu là lắp cái này thì nó cũng có ưu điểm, nó là chắn hết. Nếu mà ai thường xuyên đi di chuyển thành phố ấy, lắp cái này rất là ok.
Còn đi đường trường thì lắp cũng được nhưng mà phải chuyển chế độ sang normal, lái nó sẽ an toàn hơn các bác nhá. Đó, đấy là một trong những cái mà độ. Cái này thì rẻ thôi, cái này đâu đó chỉ còn 200.000 cho một cái miếng vè chắn bùn này. Đấy thì đâu đó nó là mới hơn 1 triệu. Rồi tiếp, rồi lên đây. Nhiều bác thì độ gương điện này, cá nhân mình ấy, một trong những điều kiện tiên quyết của mình đó là mình không can thiệp vào điện. Tại vì xe điện nó khác xe xăng ở cái xe xăng các bác có thể độ thoải mái, nó chỉ sợ chập cháy thôi nhé. Còn xe điện ấy, nó liên quan đến hệ thống, cái phần mềm điều hành của nó, hệ điều hành của nó là Android. Thế khi mọi người lắp thêm một cái input vào, một cái phần cứng vào ấy, thì cái hệ điều hành ấy, bắt buộc nó cũng phải xử lý. Và khi xử lý ấy, mà họ không có cái code ấy, thì nó dẫn đến cái việc là lỗi và không gì bằng nhà sản xuất thôi. Thế nên là quan điểm của mình thì mình cứ thích giữ zin này. Mặc dù cái gương này nó có nhược điểm, gương zin này nó có nhược điểm rất là lớn. Đó là nó có một cái khoảng này nó bị thiếu này, nó điểm mù của nó rất là lớn, nên là khi xe đi sát bên này ấy, mình không nhìn thấy gì luôn, rất nguy hiểm. Đấy là một trong những cái mà nhiều anh em thấy bực mình và độ. Nếu mà người muốn độ ấy thì mình nghĩ mọi người nên độ gương cơ thì hiện tại có cái là hàng Jimmy ấy, của Jimmy Suzuki ấy. Đấy, độ vào đây cũng vừa nhé, có chân zin, giá đâu đó là khoảng 2 triệu, khoảng 2 triệu, có thể đặt qua Shopee. Nếu mọi người cần thì mình để link bên dưới. Thì lắp cái gương zin đấy vào nó to hơn nhiều. Đấy, thì bù lại cái khoảng góc thì nó ok. Còn nếu không thì mọi người có thể độ gương điện. Gương điện thì hiện tại nó có một vài dòng, nhưng mà mình thấy hiện tại có dòng đẹp nhất mình thấy đó là Huvi gương điện, nó giá đâu đó 5 triệu cơ. Đấy, thì mình thấy nó không quá cần thiết. Sấy gương, đúng rồi, một cái mà nhiều người thích đó là độ gương điện nó có chức năng sấy gương. Thì khi gương này mà nói thật to đến, nếu mà mưa to đến mấy nhá, sấy không ăn thua, thực sự sấy không ăn thua đâu các bạn ạ. Thế nên là thôi, mặc dù họ quảng cáo cũng rất là hay nhưng mà tôi đành chịu rồi. Đấy, nếu mà độ cái gương này rẻ thì gương cơ đi thì đã mất khoảng 2 triệu, còn lại cao cấp hơn gương điện đấy thì là 5 triệu nhé. Đấy, mọi người sẽ cộng vào. Nhưng ở đây mình bộ thêm một thứ nữa này, cameraman đưa sát vào đây. Mình lắp thêm một cái thứ đó là một cái gương cầu lồi nhỏ. Cái gương cầu lồi này thứ nhất nó có một phần tác dụng là khuếch đại cái góc này cho mình. Thứ hai ấy, là để mình nhìn rõ cái chân bánh khi mình lùi. Đấy, mình thì mình thích cái này hơn. Nhiều bác thì muốn lắp cả gương điện vào đây để lắp cam 360 nữa. Nhưng mình nói rồi, mình không can thiệp đến điện và mình không thích cam 360. Mình không hề thích. Nói chung là đường rất chật thì cam 360 nó sẽ là ok. Nhưng mà mình không đến mức xài như thế. Một thứ mọi người phải nên thay nhé, đó là cái cần gạt mưa này. Mình đã mua rồi nhưng mà mình sẽ thay và mình sẽ quay lại các bạn. Cái gương gạt mưa này vẫn là gạt mưa zin. VF3 nó một trong những thứ mà mình rất ghét, đó là cái cần gạt mưa này. Cái cần mặt mưa này khi mà mọi người gạt, ai đã đi rồi sẽ thấy cái tiếng roạc, cảm giác muốn xé cái kính ra, muốn xé cái kính lái ra, và cảm giác mỗi lần nó roạc lên phát là sót cái kính. Vậy thì có 3 cái vấn đề nó liên quan đến cái tiếng kêu. Nhiều bác mua cái cần gạt mưa này về nhưng vẫn không hết tiếng nhé. Thì nó có những nguyên nhân như sau. Thứ nhất là do cần gạt mưa. Thứ hai là do cái kính, cái độ ma sát nó lớn. Thứ ba là do cái nước rửa kính nhá. Nhiều người mua cái cần gạt mưa nhưng vẫn giữ nguyên nước zin, dẫn đến nó vẫn tiếng kêu. Vậy thì giải pháp hay nhất đó là thay cần gạt mưa, thay luôn nước. Còn kính thì chúng ta thay làm sao được, đúng không ạ? Thế nên đấy là hai cái mà mình sẽ thay. Thứ nhất là cần gạt mưa, mình thay cái loại của Chippy. Thì link mình sẽ để bên dưới phần hình, màn hình, và mình sẽ thay và mình quay lại cho các bạn. Thay cái này cực kỳ dễ. Cái cần gạt mưa đâu đó là khoảng 250. Nếu mà mọi người săn sale thì khoảng 250 thôi. Và thứ hai là thay cái nước gạt mưa, lựa chọn một cái loại nước xịn trước để rửa cho nó tránh cái vết ố. Đó. Còn nước nếu mà là dòng Sunny thì hàng một thùng hình như 5-7 thùng mà có hơn 100.000. Nhưng mà cái gì cũng có giá của nó các bạn nhé. Đấy. Thì những cái thứ đấy là mọi người nên trang bị, tại vì cái tiếng kêu này nghe nó rất là khó chịu. Đấy, cần gạt mưa này, quả này phải thay. Hãng nó sẽ tối ưu chi phí nên là những cái thứ cơ bản thì họ sẽ không tập trung quá nhiều. Đấy, mời mọi người đi tiếp sang bên này. Đây. Về cái phần bên trong, bên ngoài này thì mình chỉ độ như thế thôi. Thường là các bác ấy chỉ độ mâm lốp này, gương điện này, rồi cam 360 này, rồi đèn. Còn một thứ nữa đó là đèn. Cái này bắt buộc phải độ nhé. Bắt buộc phải độ. Cả kể các bạn đi trong thành phố thì mình nghĩ bắt buộc phải độ. Tại vì cái con này nó có một nhược điểm rất là tệ, rất tệ luôn. Đó là cái đèn halogen của nó tối như cuộc đời chị Dậu luôn. Tối như cuộc đời chị Dậu. Và mọi người đi nó rất là khó chịu. Ở đây ấy, mọi người chỉ cần thay cái bóng bóng ở chân bóng H7 ấy. Và với mình chỉ giữ công suất định mức của nó.
Công suất định mức của con đèn zin nó là 55W và mình thay đúng bóng đèn led 55W. Mình không giảm và cũng không tăng. Giảm thì đương nhiên nó sẽ tối, còn tăng thì nó sẽ sáng, nhìn sẽ sướng hơn. Nhưng cái gì mà nó quá công suất của nó ấy, thì nó sẽ gây ra lỗi hệ thống. Và những cái lỗi của hệ thống mà mọi người gặp ở những con xe này chủ yếu là do mọi người độ nó quá công suất và không tìm hiểu kỹ công suất của những cái dòng, những cái thiết bị này nó là gì. Đấy, nên nó dẫn đến câu chuyện là mọi người lắp xong ấy, một thời gian sau là nó xảy ra lỗi tùm lum ở trên màn hình. Đấy, chứ những cái dòng này nó là bản bay, nó cắt giảm gần như hết tất cả các option. Mình làm rất nhiều về xe xăng xe dầu rồi, dòng nào càng nhiều option càng nhiều lỗi. Tại sao Toyota nó bền, nó ít lỗi, nó ít hỏng hóc, nó nồi đồng cối đá? Vì nó ít option mọi người ạ. Nhưng mà tại sao những cái dòng mà như Everest công nghệ nó miên man thì nó lại rất nhiều lỗi? Hiện đại thì hại điện, mà hiện đại thì càng nhiều lỗi, nói thẳng là như thế. Đấy, và xu hướng của tương lai nó là thiết kế mọi thứ nó tối giản, nó tối giản. Ai học về công nghệ máy sẽ biết là có 3 giai đoạn. Giai đoạn thứ nhất là đơn giản hóa, giai đoạn thứ hai là phức tạp để hoàn thiện cho nó rất nhiều option, giai đoạn thứ ba lại đơn giản hóa ngược lại. Đó, thì cái đèn này là thay nhá. Đèn này mọi người săn Shopee thì đâu đó chỉ khoảng gần 500.000 thôi, rẻ lắm. Họ tặng cho hai cái đèn demi, hai cái đèn demi nữa. Lắp vào thì chỉ cần mở hai cái ốc nắp cabo này tháo ra. Nếu mọi người lo thì ra quán họ lắp 50.000, họ lắp cho 50.000 thôi. Đấy, họ tháo ra, họ lắp chân vào. Đấy, mình check đèn lên trên nữa là xong. Thì thay cái này thì có rất nhiều bác làm về video thay rồi, và đây là một trong những thứ đáng thay, nên thay. Nhiều người thì muốn hàng cao cấp hơn thì có thể quan tâm những cái dòng Philips, dòng đèn của Philips thì nó có thương hiệu rồi. Còn cái kia là Tuffong thì phải, mình nhớ nó là hãng Tuffong, dùng xài rất là ok nhé. Đấy, cái biển này mình ép cũng rất là rẻ mà nó bảo hành rất là ok, có 350 ép biển thôi các bạn. Đấy, thì đây là những cái thứ mà bên ngoài mà mọi người nên độ, nên lắp đặt. Nhiều người thì độ cả mặt ca lăng các thứ, thay cả cụm đèn tròn, độ theo kiểu bi Defender. Thì đấy là những cái thứ mà mọi người sẽ độ nhiều. Nhưng mà mình thì mình thích cái sự zin của nó, mình thích những cái thứ mà nó nguyên bản. Đấy, nên là mình giữ lại. Vì quan điểm của mình ngày xưa mình cũng nghịch ngợm khá là nhiều, thì mình thấy cuối cùng ấy, cái vẻ đẹp nguyên bản nó vẫn là vẻ đẹp nhất. Giống như các chị em bây giờ ấy, quay về vẻ đẹp tự nhiên rồi, thay vì đi phẫu thuật thẩm mỹ nhé. Đó, thì đây là những thứ bên ngoài. Rồi bây giờ sẽ cùng vào bên trong để xem những cái thứ gì cần lắp đặt bên trong các bạn nhé. Rồi mời cameraman. Đây, mời cameraman đi vào đây ạ. Mọi người có thể nhìn thấy trong xe ấy, thì mình lắp khá nhiều thứ. Có nhiều bác sẽ độ loa này. Độ loa thì có hai cách độ. Cách độ thứ nhất là thay con loa này thôi, hai con loa cánh, và thêm một con sắp ở bên dưới ghế phụ. Giá nó đó khoảng tùy loại nhé. Loại hai ho thì khoảng 5, cơ bản là 5 triệu, còn hai ho thì hơn chục triệu. Đấy, thì mình thích nghe nguyên bản thôi, tại vì mình cũng không thích nghe mấy cái nhạc mà mạnh nhiều, mình cũng không cần. Mình chủ yếu nghe những thông tin thôi. Thì loa mình không độ này, giữ nguyên phần này này. Cái nhiều người đi về bọc ghế da nhé, mà không chơi ghế nỉ, thì thực ra nó cũng là quan điểm của mỗi người thôi. Còn mình ấy, thì quan điểm của mình là mình cứ xài hết cái ghế nỉ đã. Khi nào ghế nỉ này nó xuất hiện vấn đề như kiểu nó rách, nó bụi, nó bặm, nó không giặt được, thì lúc đấy mình sẽ đi bọc da lại. Tội gì đúng không các bác? Ghế nỉ nó có những cái thứ rất là hay mà ghế da không có. Nhưng mà ghế nỉ nó có một nhược điểm nhé, ngồi lên thì ấm, nhưng mà đến mùa đông ấy, như hôm nọ ấy, nó hanh khô ấy, mình ngồi lên ghế nỉ này, mình ma sát, mình xuống mình chạm vào cái cửa này, nó giật cho tê tay lên, giật không phải một lần mà rất nhiều lần. Đấy, thì đây là nhược điểm của ghế nỉ nhé. Thứ hai là ghế nỉ ấy, nếu mà nhà có trẻ con thì các bác nên bọc lại, mình khuyên thật. Còn nhà mà người lớn đi ấy, hoặc là cá nhân đi ấy, thì không nhất thiết cần. Đấy, thì cái ghế nỉ này nếu mà đổ nước ra đây nó ngấm hút vào thì rất là khó lau chùi. Mà độ ghế da thì bây giờ Nappan gọi là Nappan thôi, thì giá cũng anh quanh khoảng 5 triệu. Còn da công nghiệp thì rơi vào khoảng 3,5 triệu. Đó, nếu các bác cần thì mình có thể giới thiệu một vài chỗ cho các bác. Tại vì mình cũng là một người làm về xe, mình có những mối quan hệ của các đơn vị spa, bao giờ cũng sẽ có giá tốt nhất cho các bác. Giới thiệu để anh em cùng hỗ trợ thôi, chứ không ăn thủ ăn mỡ gì được nhiều đâu nha các bác nhá. Đấy, nói thế cho nó nhanh. Thì cái ghế da này nhiều người sẽ độ. Đấy, nhiều người sẽ độ theo màu xe cũng khá là đẹp. Đấy, thì mình cứ xài hết cái chu kỳ của ghế nỉ đấy đã. Thực dụng tối ưu. Thứ hai là cái này cái này là một trong những cái nhược điểm của VinFast VF3, rất dễ gãy, rất nhiều bác gãy rồi. Mà mỗi lần gãy thì có bố thì dùng cái kìm chết ấy để xoay, mình nhìn đúng là tội thật. Cái này là một trong những cái chi tiết hơi mất điểm của VinFast, thật sự nó hơi mất điểm. Quá là tệ, dễ gãy, nhìn mong manh. Đó, đây là một nhược điểm. Ngoài ra có một thứ mình lắp nó rất rẻ nhưng mà nó đem lại cái trải nghiệm lái cực kỳ phê cho mình, đó là nâng ốc ghế.
Ghế của VinFast VF3 thì nó ngồi bị thụt xuống và đi đường dài nó rất là mỏi, nó rất là mệt. Thì ở đây mình có mua 4 con ốc. Đằng sau này là ốc 5 cm, cao 5 cm, đôn lên 5 cm này. Đằng trước này là 3 cm này, mọi người thấy không? Tại vì VF3 ấy, nó làm dốc ghế đằng sau, đúng không? Cái này cao hơn này, cái này thấp hơn này. Đấy, thì mình mới nâng cái này lên. Nâng lên cái này 5, cái này 3. Thì ngay lập tức mình ngồi ấy, mình cảm giác như mình ngồi xe bán tải luôn. Nó phê quá ạ, nó phê vãi chưởng luôn. Nhiều bác thì chỉ cần nâng mỗi 3 góc này thôi. Mình nâng cao hẳn lên, mình đi cho nó sướng, tội gì đúng không ạ? Đấy, thì ngay lập tức cái tầm nhìn nhá, cái cảm giác ngồi của mình nó khác hoàn toàn luôn. Mà cả bộ này các bố ấy bán đâu đó khoảng gần 2 lít. Nghe cũng hơi cha thật, nhưng mà thôi, mua về nó cũng xứng đáng. Cái gì liên quan đến ô tô nó cũng đắt các bạn. Đấy. Chứ hai con ốc này nhiều bác thì chèn mấy cái thứ lên, nhưng mà thôi cứ mất thời gian mua luôn cho nó lành. Đó. Thì nếu các bác cần thì mình có thể để link ở bên dưới phần bình luận nhé, để mọi người có thể vào để tìm. Rồi, đây là những thứ liên quan đến ghế ngồi. Và một cái thứ mọi người có thể nhìn thấy ngay đó là cái hệ thống thảm sàn. Mình dùng thảm sàn Kasen. Thảm sàn này nó có 2 lớp. Lớp thứ nhất là lớp đúc lót bên dưới này. Lớp thứ hai là lớp rối. Lớp rối là lớp giữ bụi. Thì cái cái loại thảm sàn này mình khá là thích, tại vì nó là đúc nhựa bên dưới, có đổ nước ra ấy, thì nó cũng rất dễ vệ sinh. Thứ hai là đi rửa xe thì mọi người chỉ cần tháo cái này ra, hoặc mình chỉ cần tháo ra đây, tháo nắp cái này ra là nó ra luôn này. Đấy, thảm sàn cassette này nó khá là rẻ, mình săn sale đâu đó, cái bộ này là bộ full cả cốp nữa, thì nó đâu đó là khoảng bao nhiêu nhỉ, 1,6 triệu hay sao, 1,5 triệu, 1,6 triệu gì đấy. Đấy thì nó gần như là thiết kế full cho con VF3 rồi. Chị về các bác chỉ cần đặt thôi, nó cực kỳ dễ làm, nó dễ như kiểu mình ăn cơm thôi, không phải cần ra quán nó làm mấy cái kia nó đắt làm cái gì, mua về đặt về ship về. Đấy, mình đặt cái thảm sàn Kasen này trước khi mình nhận con xe này là về phát mình đi lắp luôn, nó cực kỳ dễ luôn, hộp to lắp vào. Thì cái gốc của nó chỉ là cái sàn dưới này thôi. Nhiều bác ấy thì độ thêm một thứ nữa, con VF3 nó có một nhược điểm, đó là khả năng cách âm hơi yếu. Khi mà nó đi chạy nó sẽ thốc vào động cơ, thốc rất là nhiều, nghe nó rất là bùng tai, thì nhiều bác không chịu được. Thì lột cái này đi, thì dán thêm một lớp tiêu âm, lớp cách âm 3M cho nó dày. Đấy cũng là một số thứ mà các bác sẽ độ. Em thì không cần thiết mấy cái thứ đấy, em là tai trâu, em nghe nó cũng dễ, cũng chẳng có vấn đề gì. Đấy, thế nên em giữ nguyên. Ngoài ra thì em đã mua thêm 2 cái kê cổ với lại đẩy lưng này nữa, tại vì ngồi lâu nó rất là mỏi. Đấy, thì 2 cái này nó đỡ cho mình rất là nhiều. Cái nâng ghế lên thì ngay lập tức cái trải nghiệm đi con VF3 này của mình nó lên một tầm khác luôn các bạn. Nó khác hoàn toàn luôn cái cảm giác lái, cảm giác ngồi, quên, cảm giác ngồi nhé. Còn cảm giác lái nó phụ thuộc vào cái hệ thống treo. Đấy, hệ thống treo. Thì đây, vậy thì cái khung bên trong này thì em trang bị những cái thứ gì? Những cái thứ hỗ trợ an toàn cho xe là mình ưu tiên hàng đầu nhé. Cho mình này, cho sinh mạng của mình này thì mình quan tâm hàng đầu. Còn những cái thứ hoa lá cành đẹp đẽ các thứ như kiểu là da giết các thứ em để sau, tất cả em để sau. Cái này một cái gá chân này, treo này để điện thoại này, chắc lắm nhá. Để lúc nào mình bật Việt Map ấy thì mình xài nó rất dễ. Còn tương lai ấy, thì con VinFast này có thể là hãng nó sẽ nâng cấp lên CarPlay và Android Auto. Còn hiện tại thì mình tìm hiểu là nó chưa, chỉ có ở thị trường Indo thôi là có CarPlay với lại Android Auto. Còn Việt Nam mình nghĩ sẽ là tương lai gần thôi, sẽ sớm, có thể là cuối năm nay. Cái này là cảm biến áp suất lốp nhé, nó đồng bộ với kia Michelin này. Đấy, con này nó hay ở cái này, các bạn nhìn này, nó là 2,47, nó chi tiết đến thế này. Còn những cái con khác nó chỉ là 2,4 hoặc 2,3 thôi, chứ đây là 2,47 hoặc là 2,39 để mình biết rõ nó là như nào. Con này nó có một cái nhược điểm này các bác này, vì mình còn một thứ mình chưa nói đấy, nhưng mình sẽ nói lại, mình sẽ nói bù lại nhé. Đó, nó có một nhược điểm này. Đấy, nó phải đủ nắng này, nó phải ra ngoài nắng này, nó mới sạc pin được, nó đang sạc này. Đấy, còn nếu không là mình phải sạc bằng tay. Đấy, sạc tay thì con này nó có một nhược điểm, nó không phải là chân Type-C mà là micro USB. Cái bộ này thì như mình nói ấy, mình cũng mua với giá đâu đó là gần 1,6 triệu. Ồ nhỉ, có phải không nhỉ? Với công lắp đặt là khoảng 200 nữa, 1,6 triệu hay sao, 1,6 triệu, 1,7 triệu ấy. Công lắp đặt 200 nữa, đâu đó gần 2 triệu. Một cái con HUD để nhìn cái km này nó chuẩn hơn, nó dễ hơn. Nhưng mà con này có một nhược điểm nhé, nó rẻ thôi, nó chỉ có hơn 100.000. Nhưng mà nhược điểm của nó đó là nó đi theo GPS, nên là khi mà vào hầm hay vào những nơi khác thì nó mất tín hiệu. Với thứ hai là nó không chuẩn như là cái con km ở trên này. Nếu mà các bác muốn chuẩn thì các bác phải cắm ở cổng OBD. Đấy. Ngoài ra một thứ nữa cơ bản thôi, đó là một cái nóng ạ,
bật tí điều hòa cho mát. Đây, cái này là một cái để số điện thoại, đèn cứu trợ với lại một cái búa phá kính ở trong này. Đấy, của Mediacar. Cái hãng này xài rất là ok. Đấy, thì mình thấy cái này nó rẻ lắm, mình mua có hơn 100.000. Nó có mấy chức năng, toàn những chức năng cứu mạng mình ấy, cắt dây đai an toàn này. Rồi đây để mình gỡ cho mọi người xem. Nó có số điện thoại. Đây, chỗ này nó là cái búa. Đấy, búa này. Khi mà ấn vào, rút ra phát thì nó sẽ ấn vào. Đấy, banh phát nó sẽ phá vỡ kính luôn. Còn nếu mà mình đỗ xe ở đâu ấy thì mình kéo cái này để người ta nhìn số điện thoại. Còn nếu không thì mình ấn vào thế này. Đấy, để mình che đi. Thì cái này nó cũng rất là cần, nó rất là nhân văn. Nhiều khi mình đỗ ấy mà mình cũng không có chỗ nào để đỗ thì mình đỗ. Nếu mà họ có nhìn thấy thì họ gọi điện cho mình, họ đang họ chửi mình được. Đấy, nhưng mà họ cho mình được cái quyền đánh xe đi, chứ không họ tạt axit hay là tạt sơn vào thì đúng là khóc các bạn. Đấy, thứ hai nó có đèn này. Đấy, nó có chức năng cấp cứu này, SOS này. Thì đấy là những cái thứ rất là hay. Nó nhẹ nhưng mà có thể nó sẽ cứu bạn mình cái lúc mà xảy ra sự cố. Đấy, thì cái này nó chỉ hơn 100.000 thôi. Mình cũng sẽ để link bên dưới phần bình luận nhé. Đó. Rồi. Tiếp theo nữa, một cái thứ cực kỳ quan trọng mà ai cũng phải lắp. Ai cũng phải lắp, và mình nghĩ là ai cũng nên lắp nhé. Nên là tôi dùng từ phải đi. Đó là cái cam hành trình. Đây, mình dùng loại 70 mai A510S, có nghĩa là bản mà gần như bản full nhất của nó ấy, là bao gồm cả cam trước và cam sau. Tại sao? Tại vì khi mà xảy ra cái sự cố, xảy ra vấn đề ấy, thì lúc đấy chúng ta không có cái thứ để tự bảo vệ mình. Người ta lao vào mình, người ta lùi vào mình, người ta đâm vào mình, hoặc là có những cái sự cố gì, thì chính cái camera hành trình của nó sẽ là cái mà đem lại cái an toàn cho mình, đem lại những cái bảo trợ cho mình. Đấy. Cái thứ hai ấy, cho ai mượn xe thì có cái cam hành trình là mình cũng nhìn xem họ làm cái quái gì được. Đấy là cái hay nhé. Họ có làm gì trên xe của mình, họ có nhún nhảy gì thì mình cũng biết, đúng không các bác? Đấy. Thì cái cam hành trình nó rất là hay. Ngoài ra các bác có thể lắp cái loại nhỏ hơn, loại rẻ hơn. Loại này thì nó hơi đắt. Loại này thì nó là 2 triệu. Đợt đấy mình săn sale, mình hay săn sale khoảng 2 triệu 3, 2 triệu 4 gì đấy. Đấy, bản full, cả cam trước cam sau. Nó có cái bản là chỉ cam trước thôi, nhưng mà mình chơi cả hai. Đây, camera đưa sát vào đây để mọi người nhìn thấy cả hình trước và sau này, cả thẻ nhớ nữa. Đây. Đây là cam trước nhá. Đây là cam sau nhá. Nét căng luôn các bạn. Nét căng, nó có GPS, nó có rất nhiều chức năng hay ho mà một cái video khác mình sẽ chia sẻ về nó. Mà đi dây của cái này cực kỳ dễ nhá. Đây luồn qua đây. Tất cả mình đều tự lắp hết. Chỉ có mỗi cái cảm biến áp suất lốp, mình không có hệ thống cân bằng động, mình không có chuyên môn, mình không có những cái thứ mà ấy thì mình mới không làm được thôi. Đấy, còn lại những cái thứ còn lại rất là dễ, rất dễ luôn. Mà nếu mà các bác tự lắp nhá, thứ nhất là các bác kiểm soát được nó, thứ hai ấy, khi nó gặp vấn đề các bác xử lý được, thứ ba ấy, mình sẽ biết là người ta có can thiệp vào cái hệ thống điện của mình hay không. Tại vì mình nói một cái rất là quan trọng của VF3 đó mọi người, đừng nên động vào điện. Thứ nhất là mất bảo hành, thứ hai ấy, là như mình nói ấy, nó là hệ thống phần mềm Android, thế nên là nó rất dễ lỗi liên quan đến những cái tín hiệu đầu vào, nên là tốt nhất đừng động vào hệ thống điện của nó. Đấy, mình chỉ dừng ở mức là những cái thứ gì không liên quan đến điện. Điện ở đây là đấu thẳng vào dây nhá, còn những cái thứ này mình cắm vào nguồn USB nó chẳng ảnh hưởng gì. Đấy, và cái con này mình đi dây xuống dưới đây. Đấy, xuống dưới đây. Và con này nó lại, con VF3 này có một nhược điểm mà đúng là mình thấy là nó hơi, nhà sản xuất nó hơi quá đáng. Đó là chỉ làm cho cái cổng Type-C ở đây thôi. Cái cổng này nó rất là tệ, nó chẳng có gì. Và mình tìm được một cái cổng chia này. Cổng chia nó khá là rẻ, cũng hơn 100.000 thôi. Cái cổng chia này không phải cổng chia nào cũng xài đâu các bác nhá. Cái chân này rất là kén. Thứ hai ấy, khi mà cái công suất của cái cổng USB này, nếu mà sạc pin nó chỉ 10W thôi, nên là khi chia ra ấy, thì công suất nó rất là yếu. Chỗ này nó đã chiếm đấy khoảng, cái này khoảng 1W này. Đây là camera hành trình này, khoảng 1W này. Đây là cam hành trình, nó đâu đó vào khoảng 3W, 3-4W gì đấy. Ngoài ra mình chuẩn bị, nếu mà dự phòng pin đúng không, mình có một cái cục dự phòng ở đây, nhưng hoàn toàn có thể chủ động luôn. Đấy, mình không can thiệp vào hệ thống điện, cho mình xài tất cả mọi thứ đều là bầy hết. Đấy, thì chủ yếu chỗ này mình để dành. Công suất sạc của cái này nó cũng rất là tệ, nó chỉ có 2W thôi, để cho các bác xem này. Đấy, nó chỉ vào 2W điện thôi. Còn củ này của mình nhá, nó có thể sạc được đến công suất của nó là 65W. Đây, nó có thể xài được 65W điện. Đó, đầu vào, nhưng mà hiện tại mình chỉ xài được như thế thôi, vì nó liên quan đến cái cổng chia này. Nếu mà muốn sạc được 10W thì phải trực tiếp cắm cổng này, nhưng mình không cần. Đó, đấy là những cái mà liên quan đến cái cổng chia này. Và nhiều bác mua cổng chia này về không xài được vì nó rất là kén nhá, nó kén lắm. Và mình đã phải hoàn hàng mấy lần để mình mới tìm được hàng này. Nếu các bác quan tâm hàng này thì mình sẽ để bên dưới phần bình luận nhé.
cái link bên dưới phần bình luận, các bác vào săn sale là được. Giá nó rẻ lắm, giá nó rẻ lắm, mà nó là thép nhá, nó là thép xịn nhá, nó không phải là loại đều đâu nhá, không phải là loại nhựa đều đâu nhá. Nó có tai C này, nó USB này, loại này các bác mua về dùng máy tính cũng được. Cổng của nó đều là cổng tốc độ 10 GB, 10 gigabit ấy. Nó rất là trâu, hoàn toàn làm USB được. Đó, đây là những cái thứ liên quan hệ thống điện đằng trước. Rồi, tiếp lên trên. Nhiều bác bọc ghế xong cũng sẽ bọc vô lăng. Nhưng lúc đầu mình định bọc vô lăng đem lại cảm giác lái, nhưng mà khi mình dùng cái con vô lăng này mình thấy ô nó vừa tay vãi các bạn. Cái thứ hai là cái cảm giác sần này của nó này cũng sướng, nói thật là cũng sướng. Thế nên là mình giữ lại và mình thấy nó không cần thiết. Mình không cần thiết, nên là mình không. Con mũi Alofen to thế. Thế nên là mình không độ chế gì ở đây, mình giữ nguyên. Đấy. Cái thứ hai là một lời khuyên cho các bác nhé. Mình thấy có rất nhiều bác vướng vào cái sai lầm này. Đó là khi bọc ra cái vô lăng này, các bác bị một cái nó rất là rủi ro. Đó là các bác bọc kín luôn cả cái phần này. Các bác biết phần này, đây là cái túi khí, đây là thứ cứu mạng mình nhé. Mà một trong những cái sai lầm của mọi người đó là bọc hết da vào phần này. Thế tôi hỏi các bác, khi nó nổ ra thì nó bị cản lại không? Điều gì sẽ xảy ra khi tai nạn xảy ra? Không ai nói trước là mình lái xe hay cả. Và khi nó nổ ra, mọi người để ý rất nhiều vụ tai nạn của VinFast VF3 ấy, cái túi khí đấy nó sẽ bung ra này. Còn bây giờ nó bọc kín lại thế này thì đương nhiên nó sẽ giảm. Không may mình đập vào đây bắt đầu túi khí nó mới bung ra thì như thế nào? Đấy, thì nó rất là rủi ro. Nên tốt nhất ấy, có thể bọc phần này, phần này, phần này. Còn cái phần này thì mình nghĩ tương lai VF3 họ sẽ VinFast họ sẽ ra cái phụ kiện để lắp ở đây, nó có chức năng điều khiển nút là một, thứ hai nó có mic là hai, để làm sao ạ? Để phục vụ cho CarPlay và Android Auto. Đấy là góc nhìn của mình dự đoán thôi. Ngoài ra mình sẽ lắp thêm một số thứ phụ như là tinh dầu. Tinh dầu thì không phải tinh dầu nào mình xài. Đây là tinh dầu nguyên chất này, mùi cam. Mình chỉ xài hàng nguyên chất thôi. Còn những cái hàng hóa chất các bác đừng xài nhé, chết người đấy. Loại nguyên chất này nó sẽ đắt hơn. Ví dụ như một lọ này mình mua loanh quanh khoảng hơn 100.000 một lọ. Đấy, thì các bác có thể mua, mình sẽ để link ở bên dưới phần bình luận nhé. Nhưng mà đội này thì họ lại bán ở bên TikTok Shop, chứ họ lại không bán ở bên Shopee. Đấy, thì họ chiết xuất hoàn toàn tự nhiên đấy, rất là uy tín. Đấy, mình cũng xài rồi, và mình thấy khi có cái đấy vào không gian xe nó thơm, mình dễ chịu hơn thật. Ngoài ra con này nó thiếu hệ thống túi để, mình mua thêm cái này. Cái này có mấy chục thôi, 4-50 ấy. Một cái túi để, thứ nhất là mình để vé xe ở đây, thứ hai mình có thể để giấy tờ ở đây. Đây nó còn cái khay này nữa này. Đó, mà nó lắp đơn giản vào đây nữa, tiện không? Đấy, kỳ basic. Một thứ nữa mọi người phải lắp liên quan đến hệ thống điện nhưng mà vẫn đúng công suất, đó là cái đèn sáng quắc. Cái đèn bên trong, đèn gốc của nó là đèn halogen. Đèn halogen thứ nhất là nó bị mờ ánh sáng vàng ấy, ai xài đều biết. Đây là những cái thứ mà mình khuyên mọi người nên lắp này. Đây, ánh sáng mờ. Còn bây giờ là ánh sáng trắng. Với thứ hai là bóng led. Bóng led thì nó có ưu điểm nó là sáng mạnh hơn. Thứ hai cái khả năng sinh nhiệt của nó rất là ít. Còn cái bóng vàng ấy, mọi người, cái bóng halogen ấy, mọi người bật ở đây một lúc xong mọi người sờ nó nóng ran luôn. Mà nóng lâu thế, bật lâu thế không may nó xảy ra vấn đề cháy thì sao? Nó nóng quá, nó quá nhiệt nó cháy thì sao? Rất là rủi ro. Thế nên là không biết là nhà sản xuất lắp như vậy là ý gì, mình cũng không hiểu luôn. Đấy, thì thay cái bóng led này nó rẻ không mà, nó có 40-50 thôi. Đấy, thì mọi người có thể mua, mình sẽ đặt ở link bên dưới phần bình luận nhé. Đấy, để cho mọi người đỡ mất công. Tại vì sau cái thời gian dài mình trải nghiệm và mình sử dụng ấy, thì mình mới tìm được những cái sản phẩm nào mình thấy ưng ý nhất, mình mới dám giới thiệu. Mình là một người rất cẩn thận. Nhưng anh em bạn hữu nào mà chơi với mình ấy, thì sẽ biết tính của mình. Bất cứ cái sản phẩm gì mình giới thiệu với anh em bạn hữu ấy, mọi người đều rất tin tưởng sử dụng, không phải lo gì. Các ông ấy đều có một câu ấy, là cái thứ gì mà ông Tùng ông đã tìm hiểu và ông ấy lựa chọn thì anh em không phải lo gì, cứ xài thôi. Đấy, ông Thắng ấy, ông Thắng hay đứng kênh của Trung Thợ Auto ấy, lúc nào mà có cái gì hay ấy, cũng đi hỏi Tùng ơi có cái gì hay không. Và riêng ông Tùng tìm hiểu thì ông Thắng sử dụng luôn. Mặc dù ông Thắng là một người kỹ tính, chắc là top 1, top 2 của Trung Thợ Auto. Đó, đấy là những cái mà mình cũng khá là tự hào khi mà mình chia sẻ với mọi người. Tại vì mình là con người rất là cẩn thận, mình làm cái gì mình cũng phải nghiên cứu khá là kỹ. Đấy. Còn ngoài ra VF3 nó cũng có những cái thứ mà nó vô nghĩa, ví dụ như cái này chẳng hạn. Thì bây giờ nó ra một vài cái khay để mình thì không thích lắp vào đây, mình để cho nó thoáng. Một thứ nữa nhiều người thích lắp nữa, đó là cái phi thuyền. Cái bệ thì tay phi thuyền ở đây. Nhưng đối với mình con VF3 này nó rất là bé. Thế nên là thôi. Với lại thứ hai, cái bệ phi thuyền này thì để đi lại nó dễ đúng không? Không có bộ phi thuyền đi lại nó dễ, còn có thì đi lại nó rất là vướng. Còn thực sự là nhiều ông chủ gara độ ấy, thì đương nhiên là các bố ấy phải bán hàng, các bố ấy sẽ nghĩ là đủ lý do thì đi đường dài thì có thứ là để chân này, có thứ gác tay này cho đỡ mỏi này. Tôi nói thật với các bác chỉ cần làm một thứ duy nhất thôi, chỉ cần vợ các bác hoặc là người yêu các bác ngồi bên cạnh các bác dựa tay thế này thôi, có phải chân thực hơn không? Có phải dễ chịu hơn không?
thay cái bệ ở đây làm gì cho nó vướng. Với lại thứ hai, khi đỗ xe ấy, đấy, mình luồn qua cái này mình đi vào, nó cực kỳ dễ chịu luôn. Ví dụ cái khoảng ấy nó rất là thấp mà mình không thể mở cửa lái này, mình có thể đi thông qua cửa này để sang, cực kỳ tiện lợi. Đấy là những thứ mà mình nghĩ là mình sẽ không độ ở đây, mình sẽ không độ ở đây. Với lại độ cái đấy nó khá là tốn tiền, tội gì mình phải mất mấy triệu để cho một cái phi thuyền mà nó vô nghĩa như thế. Thêm cái hộc để đồ, cái sạc nhanh ở đây, sạc nhanh thì nó cũng lấy nguồn từ đây, chả hơn được bao nhiêu. Đấy. Thêm một cái chỗ vướng víu ở đây. Nhìn thì nó cũng đẹp hơn thật đấy, nhìn nó cũng đẹp hơn thật, nhưng mà nó vướng. Đối với mình ấy, cái không gian nguyên bản thế này khá là hay, và mình đánh giá khá cao cái không gian này của VinFast. Họ giữ lại những cái thứ mà đối với một chiếc xe mà nó rẻ như thế, nó nhỏ như thế này, thì cái việc mà làm cái hàng ở giữa thế này nó là sự không cần thiết đối với mình nhá. Còn đối với người khác thì họ cần cái sự tì tay thì họ thích. Còn không ấy, có một giải pháp cho các bác vẫn thích tì tay đúng không? Em sẽ giới thiệu luôn ở trong link ấy, trong cái phần trên hình ảnh này, một cái bệ tì tay mà gập đây, nó sẽ là dạng đứng thế này, và khi gập lên đấy, lúc cần đi thì mình gập sang, còn lúc nào mình muốn đi sang thì mình lại gập lên. Nó nhỏ thôi, nó chỉ nhỏ để ở đây thôi. Đấy, nó chỉ để một chút giấy tờ thôi, nó thuần là cái bệ tì tay. Đấy, thì nó không để dài rộng như này thì mình vẫn đi qua lại được. Thì mình thấy cái đấy nó khá là giá trị, nó đâu đó chỉ khoảng gần 1 triệu thôi. Thì cái đấy nó khá hợp lý nếu mà mọi người thích lắp, mà lắp nó dễ lắm, chỉ ấn sụt nó vào đây, đặt tay vào phát, nhìn nó khá là chắc chắn. Đấy, thì đấy là những cái mà mình nghĩ là nó phù hợp hơn. Đấy, rồi sang phần đằng sau. Có vẻ nhiều thứ phết ở đây đúng không ạ? Đấy, video khá là dài, nhưng mà mình chỉ cần nói, các bạn chỉ cần xem duy nhất một video này của mình thôi là mọi người không cần phải suy nghĩ gì, phải đi tìm kiếm những cái thứ gì ở đâu nữa, vì ở đây mình lắp rất là thực dụng. Đây, một cái thứ mà mình lắp nữa đó là cái ốp B-Factory này, cái ốp của cái ghế đằng sau. Cái điều này thì cũng khá nhiều bác nói rồi, mình chỉ nói qua ở đây thôi. Cái này nó khá là quan trọng nhé, tại đôi khi mình gập xuống để mình để đồ ấy, kiểu về quê thỉnh thoảng lại chợ gạo lên thì cái bên dưới này nó rỗng mà không có để được cái gì đâu. Mua cái này về tự lắp dễ lắm, nó có video hướng dẫn rồi. Đấy, chỉ bung cái này lên thôi. Đấy, thì mọi người hoàn toàn sẽ có được một cái chỗ để thoải mái vô tư. Đấy, ví dụ hai vợ chồng đi đằng sau để đồ vô tư thì chỉ có lắp cái này thì nó mới giải quyết được thôi, chứ không nước lôi nó chảy ra rất là kinh. Cái thứ hai là nó không đủ cái lực ấy để nó chịu được, thì nó lõm hết ghế, nó hỏng hết ghế. Thì cái này là cái cần thiết nhé. Giá đâu đó nó khoảng gần 600.000, đấy, hơn 500. Thì đây là những cái mà cần thiết này, cần thiết. Đây cái lót cốp của Kacen này, mọi người vào đây nhìn nó rõ này. Đây, đấy, cái này cũng là cái cần thiết này, cũng đi theo cái bộ của Kacen kia, rẻ không mà. Đây, nhiều một chức năng mà mãi về sau mình biết là bên dưới hầm nó có nhiều đồ. Nó có nhiều đồ. Đây, giấy xài, bỏ nó xài thôi. Ở đây thì mình cái khu này ấy, mình lót vào để mình xài, mình để một số thứ. Thứ nhất là cái clê, cái ống mở T13 và T14. Thì không may nó xảy ra sự cố xe điện thì mình có tháo cọc âm nó dễ đúng không ạ? Một bộ vá tự động này, một vá xe dự phòng này, đó. Và một cái bơm. Ở đây mình có mua một cái bơm. Bơm cũng của Michelin. Thôi thì đã yêu Michelin thì yêu tận cùng đi các bác. Đây, bơm của Michelin đây. Đây, bơm này khá là hay, mở ra phát nó sẽ lên. Nó hình như nó có cả chức năng sạc dự phòng hay sao, không biết có phải không? Đâu, hình như không phải, con khác. Có đèn, có đèn. Đây, đèn này. Đấy, thì có con này dự phòng là không may mình đi, mình xảy ra chuyện gì ấy thì mình hoàn toàn có thể bơm được nó. Bơm này cũng khá là rẻ, hơn 700.000. Hơn 700.000. Còn nếu các bác chơi quả bị bơm to ấy, con này nó có một nhược điểm ấy là nó không có tẩu sạc, nên những cái bơm mà liên quan đến tẩu sạc là không xài được nha các bác nhá. Các bác mua con này thoải mái, nó có chức năng là khi bơm đến cân bao nhiêu ấy, ví dụ xe của mình bơm đến 2,4 3 thì mình sẽ dừng lại 2,4 cân, mình dừng lại. Đấy, thì nó có chức năng nó tự set up đầy, nó tự dừng lại. Đấy, thì hoàn toàn có thể giải quyết được mà. Thì đây là những cái mà mình thấy nó thiết thực, nó thiết thực mà nó không can thiệp gì đến điện đóm của xe. Đấy, mình đi nó vô tư. Đây, ngon lành cành đào luôn đó. Thì đây là những cái thứ mà mình thấy là mọi người nên xài, nên lắp. Đây, cái cam phụ đằng sau của cái cam hành trình này đó. Thì video nó khá là dài rồi. Đây là video mà mình sẽ nói chủ yếu ấy, nói cho mọi người về là những cái thứ mà nó nên lắp và những cái thứ gì mà không nên lắp, không cần thiết đối với một chiếc VF3. Trải nghiệm của mình là sau gần 3 tháng sử dụng, mà mình đi được đâu đó gần 5.000 cây rồi đấy, gần 5.000 cây rồi. Đi tương đối nhiều. Thì mình đã đúc ra những thứ. Ngoài ra còn có rất nhiều cái thứ hay ho liên quan đến VF3 nữa thì mình sẽ chia sẻ dần
và đâu là những cái khốn nạn của nó, và đâu là những cái hay ho của nó. Đây, mời các bạn, nếu các bạn thấy video hay và giá trị thì cho mình xin một like, một đăng ký kênh. Và các bạn lưu ý nhé, tất cả những cái sản phẩm mình vừa giới thiệu ấy, mình đều đã nghiên cứu khá là kỹ rồi, mình để link bên dưới phần bình luận nhé, để cho các bác đỡ mất công đi tìm. Đấy, thứ nhất là các bác đỡ mất công nghiên cứu để tìm những cái sản phẩm lỗi mua bực mình vào. Thứ hai là các bác mua hàng ở đấy thì nói thật là em cũng có phần trăm hoa hồng. Đấy, nói thẳng cho nó dễ, cho nó vuông. Một dạng affiliate đấy. Cái affiliate này là qua cái trải nghiệm của mình, trải nghiệm người dùng, mình mua mình mới lựa chọn những cái hàng này. Đấy, và em đã phải test đi, có những thứ em mua về xong em phải hoàn hàng tại vì xài nó không được. Đấy, xong cuối cùng mới tìm được những cái thứ hay ho này. Đấy, nếu các bác thấy video hay và giá trị thì cho em xin một like, một đăng ký kênh và chia sẻ video này đến những anh em mà cũng đang đi vé bài. Nếu các bác có câu hỏi gì hãy để bên dưới phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.